bạn có thể đặt được ở phòng khách hoặc là bàn ăn rất là đẹp ha. Đầu tiên nguyên liệu của mình sẽ sử dụng là đây, thân cây thủy chung. Thân cây thủy chung này
dụng là hoa lan cùng với lại là hoa ly ha. Hoa ly ở đây mình đang sử dụng nụ ngày mai cái mốt là cái nụ này nó sẽ là to ra, cho nên là những cái bình hoa này của mình nó sẽ rất là tràn đầy đó. Và đây là cái điểm nhận thức này nói đến cái nhìn chung, tùy vào cái đường nét các bạn tạo ha, thì nó sẽ làm cho cái bình của các bạn nó sẽ thêm nhiều ấn tượng hơn nữa. Ở đây mình đang sử dụng là 2 cái lá tinh tế cùng với lại là một số những cái lá một số những cái lá cỏ nhỏ. Rồi ở phía đằng sau này mình có sử dụng cái lá mộc lan để mà mình che số lại. Để nhìn mặt phía đằng sau cái bình này, thì cái bình này cũng khá là đơn giản và các bạn hoàn toàn cũng rất là dễ dàng cắm ở nhà, cũng rất là chi phí để mà làm một cái bình này nó cũng rất là rẻ cho những cái dịp lễ Tết của mình hoặc là cho cái bàn khách của mình ha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nếu các bạn thấy thích cái bình hoa này hãy nhớ like.